Tuổi teen sợ nỗi sợ hãi. Kính thưa quý vị và thưa các bạn, chúng ta thường tưởng tượng ra những tai họa không bao giờ xuất hiện. Khi chúng thật sự không xuất hiện, chúng ta lại nghĩ rằng chỉ một chút xíu nữa thôi là nó đã xảy ra rồi đó. Trên thực tế, chỉ có những suy nghĩ của chúng ta mới là tác giả của những mối nguy hiểm tưởng tượng đó. Con người thường có những cảm nhận không thích đáng về những mối nguy hiểm. Nếu bạn không tin điều này, bạn hãy thử suy nghĩ xem. Bạn có sợ bay không? Bạn có biết rằng khả năng bạn chết do ngạn thức ăn còn cao hơn khả năng bạn chết do tai nạn máy bay không? Bạn có sợ chết khi bị cướp giật không? Bạn nên biết rằng khả năng bạn bị chết do chơi thể thao còn cao gấp 2 lần khả năng bạn bị đâm chết bởi một kẻ lạ mặt. Còn nỗi sợ hãi đối với cá mập thì sao? Hàng năm, những con lợn cắn chết nhiều người hơn là những con cá mập. Bạn khiếp sợ các ca phẫu thuật ư? Khả năng bị chết trong các vụ tai nạn giao thông còn lớn gấp 16 lần chết do biến chứng sau phẫu thuật. Một lần nữa, chúng tôi khuyên bạn, nếu bạn thất bại thì chính sự sợ hãi là điều sẽ xâm chiếm ngay lập tức suy nghĩ của bạn, khiến bạn bồn chồn, lo âu hay cảm thấy hụt hẫng, thất vọng với mình. Bạn sẽ cảm thấy rằng chúng tôi đề cập rất nhiều về sự sợ hãi như một lời cảnh báo. Từ đó, bạn hãy bắt mạch cho căn bệnh thất bại của mình và hãy tìm cho nó một thang thuốc thích hợp. Vậy làm thế nào để vượt qua được tất cả nỗi sợ hãi đó? Hay cụ thể hơn, làm thế nào để sẵn sàng vượt qua những thất bại vốn dĩ luôn ám ảnh mình đấy? Nếu như bạn nghe đến đây, thì chúng tôi tin rằng bạn đã hiểu thất bại chính là phần đầu tiên của lý thuyết cho và nhận. Vâng, kính thưa các bạn, thất bại chính là cảnh báo hữu hiệu nhất cho những ai đã và đang say mê tìm kiếm và chứng tỏ mình. Chỉ đơn giản là tên gọi nhưng lại hàm chứa ý nghĩa vô cùng. Tuy nhiên, có những thất bại cũng nên tránh và có cách khắc phục dễ dàng đến bất ngờ đấy các bạn. Bạn đang ở tuổi teen, bạn đang là cha, bạn đang là mẹ của những cô cậu bé đang ở độ tuổi teen, thì chúng tôi muốn cảnh báo bạn một số triệu chứng thường thấy những thất bại thường gặp ở độ tuổi teen. 1. Kết quả học tập không mong muốn. Thất bại này là thất bại thường gặp nhất ở học sinh. Là một học sinh ngồi trên ghế nhà trường, ai cũng mong muốn mình phải học thật giỏi để cho cha mẹ tự hào, và điều đó sẽ giúp cho mình tỏ sáng như chính mình mong muốn. Nhưng mà trong quá trình thực tế thì lại khác hoàn toàn. Họ lại là những kẻ không chịu học, sự cố gắng không triệt để, hay tốt hơn một chút xíu là dừng lại ở lời nói suông. Hoặc ngay cả khi đã có sự quyết tâm nỗ lực rồi thì phương pháp học tập của họ lại không hiệu quả. Chắc chắn một điều rằng bạn sẽ không bao giờ có thể tập trung học bài được khi bạn vừa học bài mà lại vừa đeo tai phone để nghe nhạc. Bạn sẽ không bao giờ nhớ bài khi bạn bị chi phối bởi những cuộc nói chuyện của bạn bè xung quanh hay bàn bạc về vấn đề chơi game, vấn đề đi chơi cùng các bạn. Bạn sẽ không bao giờ học thuộc lòng các công thức toán học như một bài thơ mà không hiểu ý nghĩa của chúng.
Và một khi bạn nhận được kết quả học tập chưa đạt, bạn sẽ phải hiểu rằng bạn đã có sự sai lầm trong sự cố gắng của mình. Một lỗi hệ thống đang nằm ở đâu đó, và bạn phải là người tìm ra để khắc phục và sửa chữa ngay, nếu như bạn còn mong muốn đặt mục tiêu học giỏi. 2. Thần khẩu hại xác phàm. Tuổi teen gần như ai cũng mắc căn bệnh tự cao và luôn thích chứng tỏ mình. Đôi khi chính sự bồng bột và nông nổi đó, đặc biệt là trong lời nói, đã hại chính bản thân của mình. Việc bạn liên tục phát biểu linh tinh về những vấn đề không liên quan đến việc học tập, không liên quan đến việc mà cả nhóm đang họp bàn cho các vấn đề học tập, sẽ khiến bạn bị phê bình, thậm chí bị lên án bởi những người xung quanh, bạn bè. Có như vậy, bạn mới hiểu rằng phát biểu không đúng thời điểm cũng khiến cho người khác khó chịu. Điều cần làm là suy nghĩ và phát biểu trúng chủ đề và đúng thời điểm thích hợp. Có những lần tranh luận với cha mẹ, trong những phút nóng nảy, cãi lại hay phản ứng lại những lời nói của cha mẹ, vô tình chính bạn đã đánh mất những lời khuyên từ chính gia đình của mình. Bạn nên nhớ rằng một lời nói sai cũng có thể dẫn đến hậu quả khôn lường. 3. Tình cảm đầu đời. Kính thưa quý vị và thưa các bạn, theo thống kê của xã hội thì độ tuổi mắc phải điều này đang ngày càng giảm sút. Chỉ mới 12 tuổi thôi cũng có thể say nắng một anh chàng đẹp trai, hay bắt gặp một nụ cười cũng đủ nói một lời yêu. Nhưng hầu hết tất cả đều chưa nhận thức được rằng đâu là tình bạn và đâu là tình yêu. Chỉ đi chơi vài lần hợp tính, thế là yêu ngay. Thấy cô bé ấy lạ, muốn chinh phục cho bằng được, rồi nhận ra là đánh mất chính mình khi phải vừa lo học, đảm bảo giờ giấc trong gia đình, vừa phải tranh thủ đi chơi. Nếu như cha mẹ không cho phép đi thì càng phải giữ bí mật, thậm chí là phải lén lút đi chơi với nhiều lý do khác nhau. Dần dà theo thời gian, bạn cảm thấy kiệt sức vì không thể nào đáp ứng được tất cả những điều đó. Tất nhiên vì bạn chưa đủ tuổi và bản lĩnh để nhận thức. Bạn bắt đầu suy sụp và căng thẳng trong mối quan hệ và ngay cả trong việc học tập của mình. Vậy kết quả nhận lại được chính là gì? Kết quả nhận được chính là mất đi niềm tin từ những người thân, những người luôn luôn lo lắng cho bạn. Rồi sinh ra cao có, bực bội không có lý do. Học tập của bạn ngày càng xuống cấp trầm trầm. Dần dần xung quanh bạn không còn có một ai cả. Và lúc ấy bạn lại chợt nhận ra rằng mình đã đi sai con đường. Đối với những thất bại thường gặp thì thất bại này là thất bại khó được bạn chấp nhận hay tìm cách vượt qua. Nghĩa là khó vượt qua lắm. Và rồi rất nhiều trường hợp không vượt qua được. Kết cục chính là những cái chết thương tâm bởi sự không chịu nổi được sức ép và hụt hẫng khi cuộc tình tan vỡ. Kính thưa quý vị và thưa các bạn, đặc biệt là các em tuổi teen, khi còn trẻ, trong con người bạn luôn dồi dào năng lượng. Bạn muốn cháy hết mình với những đam mê. Bạn hối hả chạy thật nhanh trên dòng đời, và rồi bạn vội vã, rồi bạn vấp ngã,
rồi bạn cảm thấy sự đau đớn và bạn đứng trước hai lựa chọn. Một, mình không thể đi tiếp được. Vết thương đã làm cho mình đau, cảm thấy kiệt sức, mình sẽ quăng bỏ tất cả. Hai, bạn sẽ tìm hiểu tại sao mình vấp ngã để không bao giờ vấp ngã vì lý do đó nữa, rồi đứng dậy bước tiếp trên cuộc hành trình. Tất cả chỉ là sự lựa chọn thái độ mà thôi, và lựa chọn của bạn sẽ định nghĩa bạn là ai. Trên thế gian này có hai loại người: người gục xuống hẳn và người biết đứng lên. Hãy tìm giá trị trong sự thất bại. Kính thưa quý vị và thưa các bạn, nếu thất bại và thành công là hai khái niệm trái ngược, hãy hiểu rằng đó là chuyện bình thường trong tự nhiên và trong cuộc sống xã hội con người. Chúng ta lấy ví dụ về cầu vồng. Nó rất đẹp, là hiện tượng huyền ảo trong tự nhiên. Ai ai cũng biết rằng cầu vồng sẽ xuất hiện sau cơn mưa nhờ ánh nắng. Mưa và nắng là hai điều hoàn toàn trái ngược nhau. Hoặc ví dụ về đèn xanh và đèn đỏ. Người ta đi trên đường thì không chỉ cần đèn xanh để luôn luôn tiến tới, mà nhiều lúc người ta lại cần đến đèn đỏ để người tham gia giao thông phải dừng lại, quan sát xung quanh và đôi khi nhìn lại chính mình. Có một người gánh nước bằng một chiếc đòn gánh, mang hai chiếc bình lớn ở hai đầu. Một trong hai chiếc bình đó có một vết nứt. Cuối đoạn đường dài từ con suối về nhà, nó lúc nào cũng dơi chỉ còn một nửa bình. Còn chiếc bình kia thì tuyệt hảo và luôn đem đủ nước về nhà. Suốt 2 năm tròn, ngày nào cũng vậy. Người gánh nước chỉ mang về cho mình 1,5 bình nước. Dĩ nhiên, cái bình nguyên vẹn rất hãnh diện về thành tích của mình, vì hoàn tất được nhiệm vụ được giao. Còn tội nghiệp chiếc bình bị nứt kia, nó rất xấu hổ về khuyết điểm của mình và cảm thấy khổ sở chỉ vì không hoàn tất được công việc. Sau 2 năm chịu đựng cái mà nó cho là thất bại chua cay, một ngày nọ, chiếc bình bị nứt bèn lên tiếng với người gánh nước: con thật lấy làm xấu hổ khi vết nứt bên hông làm rơi mất nước suốt dọc đường đi về nhà của bác. Người gánh nước trả lời: con chẳng để ý thấy hoa chỉ mọc bên đường đi của con ạ. Đó là vì ta luôn biết cái khuyết điểm của con, nên ta đã gieo hạt hoa dọc đường phía đó. Và mỗi ngày trên đường đi, con đã tưới nước cho chúng. 2 năm nay, ta vẫn luôn hái được những bông hoa đẹp để trưng bày trên bàn. Nếu như con không phải là con, nếu như con không y như thế này, thì trong nhà của ta đâu có sự trang hoàng đẹp đẽ của những loài hoa. Mỗi người trong chúng ta đều có những khuyết điểm rất riêng biệt. Ai cũng đều là cái bình nứt cả. Nhưng chính cách vết nứt và khuyết điểm đó của từng người trong chúng ta mới khiến cho cuộc sống của chúng ta trở nên thú vị và làm chúng ta thỏa mãn. Chúng ta phải chấp nhận cá tính của từng người trong cuộc sống và tìm ra điểm tốt trong họ. Vạn hạnh cho tất cả các bạn, bình nứt của tôi. Kính thưa quý vị và thưa các bạn, có rất nhiều cách để vượt qua sự thất bại hay là đứng lên sau khi vấp ngã. Nhưng điều chúng tôi mong muốn ở bạn chính là thái độ tiếp nhận thất bại. Cho dù mọi người có giúp đỡ bạn hay không, có tư vấn cho bạn hay không, hay là tư vấn cho bạn hàng ngàn cách để vượt qua khó khăn,
vượt qua thất bại. Nhưng quan trọng nhất đó chính là bạn. Chính bản thân của bạn phải không đầu hàng trước số phận, phải không đầu hàng trước thất bại. Vì vậy, đây là một điều tiên quyết nhất. Hãy cố gắng đạp lên thất bại mà đi.